Thời tiết ngày càng lạnh, vợ cả và các con vẫn phải sống trong lều. Hôm nay bọn trẻ đều mặc áo bông dày, người quay phim mang tới cho họ sữa và đồ ăn. Vợ cả cảm ơn anh ấy, rồi mang đồ vào trong lều. Vợ cả và bọn trẻ đó là, họ mở đồ tiếp tế ra. Vợ cả rửa cà chua bằng nước sạch, cầm bánh nướng lên và ăn ngay. Người quay phim thấy bọn trẻ rất đáng thương. Anh khuyên vợ cả đi tìm Abu, ít nhất cũng có chỗ ở tạm. Vợ cả nói với anh ấy, cô cũng muốn đi tìm Abu, nhưng cô lo nếu rời đi một thời gian, ngôi nhà sẽ bị ba mẹ chồng chiếm mất. Đến lúc đó cô sẽ trắng tay. Người quay phim hỏi cô định làm sao. Vợ cả nói ông bố chồng sức khỏe yếu, không thể thiếu người chăm sóc. Cô nghĩ chắc không quá 2 ngày, ông bố chồng sẽ tới tìm họ. Lúc đó cô sẽ đưa ra điều kiện, muốn sang tên căn nhà cho mình. Vợ cả đúng là quá ngây thơ. Ông bố chồng tuyệt đối không giao nhà cho cô. Nếu muốn cho thì đã cho từ lâu rồi. Ông ta còn định dùng nhà để cưới Maria. Đến lúc này rồi, cô vẫn còn đặt hy vọng vào ông bố chồng. Hôm trước khi bị ba mẹ chồng đuổi đi, ông bố chồng rõ ràng ở nhà nhưng không ra can ngăn. Rõ ràng ông ta và bà mẹ chồng đã bàn sẵn, dù có tới tìm họ, cũng chỉ gọi vợ cả về chăm sóc ông ta, chứ không bao giờ sang tên nhà cho cô. Con gái cả hỏi mẹ, khi nào họ mới được về nhà? Ở đây lạnh quá. Vợ cả nói họ sẽ sớm được về thôi. Lúc đó ông bố chồng sẽ tới đón. Ăn xong, vợ cả ra ngoài nhặt củi đun nước, chuẩn bị pha sữa cho con nhỏ. Con gái cả biết mẹ vất vả, cũng ra giúp nhặt củi. Thật ra, nếu vợ cả muốn sống yên ổn, thì nên đi tìm Abu, ở bên ngoài sống cùng Abu. Còn căn nhà lớn thì nên buông bỏ, vì ông bố chồng chỉ dùng nó để trói cô lại, bắt cô chăm sóc mình. Vợ cả vẫn quá lương thiện, cô luôn nghĩ tốt cho tất cả mọi người, chỉ trừ bản thân mình, nên mới rơi vào cảnh như hôm nay. Soja đã quay về, lần này mụ ta thật sự sắp sinh. Mụ ta quay lại để giành căn nhà lớn, vợ cả coi như mất trắng tất cả. Soja muốn lấy lòng ông bố chồng, nên cố tình gọi hàng xóm tới. Hàng xóm vừa tới đã trách móc ông bố chồng. Họ hỏi vì sao lại đuổi Soja đi. Giờ mụ ta sắp sinh rồi, mà cả nhà lại không ai chăm sóc. Ông bố chồng nói Soja tự rời đi, ông không rõ chuyện xảy ra thế nào. Soja nói là Abu đuổi mụ ta đi, Abu còn muốn ly hôn với mụ ta. Soja thật quá xấu xa, rõ ràng là mụ ta và bà mẹ chồng bày trò, giờ lại đổ hết lên đầu Abu. Abu nói với hàng xóm, đừng chỉ nghe lời một phía của Soja, mụ ta ngày nào cũng gây chuyện, lại còn bắt nạt vợ cả. Chỉ cần mụ ta ở nhà, cuộc sống của mọi người không yên nổi, gần như lật tung cả cái nhà này. Abu bảo hàng xóm đừng xen vào, chuyện nhà họ sẽ tự giải quyết. Hàng xóm nói với Abu, dù Soja có sai, thì mụ ta cũng sắp sinh rồi, các người không thể để mụ ta sinh trong kho, vẫn nên cho mụ ta ở nhà lớn, như vậy tốt cho cả mẹ và con. Ông bố chồng nói với hàng xóm, ông đã có tính toán, đợi đến lúc Soja sắp sinh, ông sẽ sắp xếp chỗ ở cho mụ ta. Ông cũng rất thương cháu mình, mấy ngày Soja bỏ đi ông rất lo, may mà mụ ta không sao, ông cũng yên tâm hơn. Abu nói không thể cho Soja ở nhà lớn, mụ ta vào ở thì vợ cả sẽ không thể quay về. Chính vì mụ ta, bà mẹ chồng lại đuổi vợ cả đi, cô ấy còn mang theo 2 đứa trẻ. Ông bố chồng bảo Abu im miệng, rồi quay sang giải thích với hàng xóm, nói rằng chuyện trong nhà đúng là rất rối, nhưng ông vẫn hy vọng hai nàng dâu có thể sống hòa thuận, ở chung với nhau. Sau đó ông bố chồng mời hàng xóm vào uống trà. Vào trong nhà, bà mẹ chồng cũng có mặt, bà ta tới cảm ơn hàng xóm. Bà nói Soja đúng là bị vợ cả đuổi đi, để dạy cho vợ cả bài học, bà đã đuổi cô ấy cùng các con ra ngoài. Rồi bà quay sang nói với Soja, cứ yên tâm sinh con ở nhà lớn vốn là để cho mụ ta. Sau đó bà mẹ chồng bảo mọi người ngồi nghỉ, rồi tự mình đi pha trà. Abu nghe những lời vừa rồi, liền bước tới hỏi bà ta, bà cho Soja ở nhà lớn, vậy vợ cả thì sao? Bà mẹ chồng nói vợ cả tự chuốc lấy, cô ta có chỗ ở hay không, bà không quan tâm. Abu bảo bà đi đón vợ cả về, bà mẹ chồng không chịu đi. Anh trai và chị dâu của Soja tới, họ cũng vì căn nhà lớn mà đến. Anh trai vừa vào liền hỏi ông bố chồng, Soja như vậy rồi, sao các người còn đuổi mụ ấy đi? Mấy ngày nay mụ ấy đều ở nhà chúng tôi, nếu không phải sắp sinh, tôi đã không đưa mụ ấy về. Sao các người có thể làm vậy? Chị dâu cũng trách ông bố chồng, bà nói chưa từng thấy ông nội nào không thương cháu như vậy. Soja tốt thế mà ông cũng không trân trọng. Từ sáng tới giờ, ông bố chồng đã bị mắng 2 lần. Ông cũng rất tức giận, nhưng vẫn cố gắng giải thích. Ông nói mình không chê Soja. Khi Soja rời đi, ông hoàn toàn không hay biết. Chị dâu nói với Abu, tôi đã đưa Soja về cho cậu, lần này phải đối xử tốt với mụ ấy.
Nếu cậu và vợ cả còn bắt nạt mụ ấy, tôi và anh trai sẽ không bỏ qua. Soja nói với chị dâu, việc mình bị bắt nạt không liên quan đến Abu, tất cả đều do vợ cả đứng giữa gây chuyện. Cô và Abu vẫn rất hòa thuận, bảo chị dâu đừng làm khó Abu. Soja còn bảo Abu, mau đi lấy gối tựa cho anh trai. Abu đồng ý và đi lấy. Abu cũng biết nhìn tình hình. Anh chị rõ ràng đang tới gây sự. Tốt nhất không nên xung đột. Chị dâu tìm Abu, yêu cầu gọi vợ cả ra, muốn hỏi vì sao lại bắt nạt Soja. Abu nói vợ cả chưa từng bắt nạt Soja. Đừng chỉ nghe lời một phía của Soja. Chị dâu nói không được, hôm nay nhất định phải gặp vợ cả. Bà còn bảo Abu cứ yên tâm, nếu vợ cả chịu nhận sai, bà sẽ không ra tay. Abu nói vợ cả không ở nhà, đã bị bà mẹ chồng đuổi đi rồi. Nếu không tin có thể hỏi ông bố chồng. Ông bố chồng xác nhận là đúng, vợ cả đã rời nhà mấy ngày rồi. Chị dâu nói vậy thì tốt, tốt nhất sau này đừng quay về nữa. Bà mẹ chồng còn mang gối cho chị dâu, bảo chị dâu ngồi xuống nói chuyện. Chị dâu không ngồi, nói hôm nay tới là đòi lại công bằng cho Soja. Chị dâu bảo Soja nói đi, có yêu cầu gì cứ nói ra, bà và anh trai sẽ đứng ra làm chủ. Soja nói muốn ở nhà lớn, sau này không muốn ở kho nữa. Chị dâu nói với bà mẹ chồng, nếu còn để Soja ở kho, tôi sẽ đưa cô ấy và bọn trẻ rời đi, rồi yêu cầu bồi thường cho gia đình Soja. Bà mẹ chồng nói, bà vốn luôn muốn Soja ở nhà lớn, chỉ có vợ cả là không đồng ý. Giờ vợ cả đã bị tôi đuổi đi rồi, nhà lớn chắc chắn là của Soja. Bà mẹ chồng còn bảo chị dâu nguôi giận, có yêu cầu gì cứ nói với ông bố chồng. Anh và chị của Soja định dạy dỗ Abu. Họ nói từ khi Soja theo Abu, chưa từng có ngày nào dễ chịu, giờ đến cả nhà lớn cũng không cho ở. Ông bố chồng thấy Abu bị bắt nạt, liền bước tới ngăn lại. Ông nói với anh của Soja, mình sẽ suy nghĩ chuyện nhà cửa cho Soja. Abu nói với ông bố chồng, không thể giao nhà cho Soja, căn nhà là của vợ cả. Trước đó chính ông đã nói vậy. Chị dâu của Soja chặn Abu lại, bảo anh không được lại gần ông bố chồng. Abu gọi Soja, nói chúng ta đi ly hôn ngay bây giờ. Soja nói mình sẽ không ly hôn. Ông bố chồng bảo Soja đừng nổi nóng, coi chừng ảnh hưởng tới đứa bé. Ông quay sang nói với Abu, hiện giờ không được ly hôn với Soja. Rồi ông nói với anh của Soja, mình sẽ cân nhắc kỹ việc phân chia nhà cửa, chắc chắn sẽ làm anh chị hài lòng. Abu nói với ông bố chồng, cho Soja gì cũng được, chỉ là không thể cho nhà. Ông bố chồng nói nếu không cho nhà, thì giải quyết chuyện này thế nào? Abu nói với ông bố chồng, họ không phải muốn nhà sao? Vậy thì cho họ ở kho. Nói rồi Abu dẫn mọi người ra kho. Abu còn nói, ngày mai tôi sẽ dọn dẹp kho, bảo đảm sơn sửa lại cho mới. Anh của Soja nói họ muốn nhà lớn, chứ không phải kho. Chị dâu của Soja còn ném dép và rẻ lau, nói kho không phải chỗ cho người ở. Bà mẹ chồng lại cãi tay đôi với chị dâu, nói trước đây chính mình từng ở kho, chẳng lẽ tôi không phải là người sao? Chị dâu nói với bà mẹ chồng, mình không nói bà, chỉ là ví dụ thôi. Anh của Soja nói Abu vô trách nhiệm, bảo ông bố chồng nên quản chặt anh ta. Abu bắt đầu lớn tiếng gọi Soja, bảo mụ ra đây đi ly hôn. Soja nói mình không ly hôn. Chị dâu vẫn tiếp tục nói rằng Abu đã phụ lòng chân thành của Soja. Abu bảo chị dâu đưa Soja đi, anh không muốn nhìn thấy mụ nữa. Chị dâu nói, lần này đưa Soja về là không đi nữa, các người còn phải giao nhà lớn cho Soja. Nói xong liền đi ra ngoài, rồi mang từ ngoài vào chiếc nôi. Cô ta nói nôi của đứa bé cũng đã mang tới, rồi đặt thẳng vào trong nhà. Xem ra anh và chị đã có chuẩn bị, họ quyết chiếm nhà lớn. Abu vừa định bước tới ngăn lại, thì chị dâu đã từ trong nhà đi ra. Cô ta nói đồ đạc đã đặt hết trong nhà rồi, sau này Soja sẽ ở nhà lớn. Nói xong họ chuẩn bị rời đi. Abu lại bước vào, anh nói với anh và chị dâu, nếu các người không xử lý ổn thỏa, chỉ cần các người rời đi, anh sẽ đuổi Soja ra ngoài. Anh trai bảo ông bố chồng quản Abu, không cho anh đuổi Soja. Bà mẹ chồng nói Abu không dám đuổi Soja. Bà bảo anh và chị dâu cứ yên tâm, chỉ cần bà còn ở đây, thì không ai được bắt nạt Soja. Abu lại nói, mọi người nghĩ bà mẹ chồng cản được tôi, sao? Trừ khi các người cũng ở lại đây, có thể tôi sẽ không đuổi Soja. Ông bố chồng nói mình nghĩ ra cách hay. Ông nói cứ để Soja sinh con trong nhà lớn, đợi sinh xong ông sẽ tìm chỗ khác cho mụ ở, đảm bảo không để mụ ở kho nữa. Còn chuyện giao nhà lớn cho Soja, đợi vợ cả quay về rồi tính tiếp. Chị dâu không đồng ý, nói nhà nhất định phải cho Soja, nếu giao cho người khác, cô sẽ tới gây chuyện. Ông bố chồng kéo mọi người vào nhà nói, đứng ngoài bị người ta thấy sẽ bị chê cười. Anh trai quay sang hỏi ý Abu. Năm ý anh lo rằng, dù ông bố chồng có hứa giao nhà cho Soja, đợi họ rời đi,
Abu vẫn sẽ bắt nạt Soja. Anh trai vẫn tỉnh táo hơn chị dâu. Abu nói cứ làm theo cách ông bố chồng nói, đợi vợ cả quay về rồi nói tiếp. Anh trai cũng đồng ý. Trước khi đi, anh còn bắt tay Abu, dặn anh chăm sóc Soja. Ông bố chồng nghe Abu chưa tìm được việc, lại tiếp tục đuổi anh đi. Abu nói với ông bố chồng, ngoài đuổi người ra ông còn làm được gì? Hay ông ra ngoài thử xem có tìm được việc không? Ông bố chồng nói mình lớn tuổi rồi, tất nhiên là không tìm được việc. Abu chỉ là lời biếng, chắc chắn không tìm việc đàng hoàng. Ông bố chồng càng nói càng tức, ông còn cởi áo ra, vung tay đuổi Abu. Abu bảo ông bố chồng đừng động tay, nếu ông không tin, chúng ta cùng ra ngoài tìm việc. Ông bố chồng nói mình không đi, ông ở lại trong nhà, vì các người đều đang nhòm ngó nhà của tôi. Abu bảo ông bố chồng đổi sổ nhà sang tên anh, lúc đó sẽ không ai nhòm ngó nữa. Ông bố chồng không chịu, ông nói đó là âm mưu của Abu. Soja bảo ông bố chồng đừng đuổi Abu nữa, để anh ở lại dọn phòng cho mình. Ông bố chồng nói không được, phòng có thể không dọn, nhưng Abu nhất định phải ra ngoài làm việc. Abu nói mình cũng không dọn phòng, cũng không ra ngoài làm việc, bảo ông bố chồng giao nhà cho mình. Ông bố chồng nghe Abu vẫn đòi nhà, lại chạy tới đuổi anh, nhưng Abu nhất quyết không đi. Ông bố chồng lại nổi giận. Đúng lúc ông đang dạy dỗ Abu, bà mẹ chồng tới ngăn lại. Bà bảo ông bố chồng bớt giận. Ông bố chồng nói trong nhà không còn đồ ăn, làm sao mà bớt giận. Ông còn định đánh bà mẹ chồng, hỏi vì sao bà đuổi vợ cả đi. Nhưng khi vợ cả con ở đây, ít nhất cô ấy còn ra ngoài làm việc kiếm tiền. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, lúc tôi đuổi cô ta ông cũng biết, ông còn trốn trong nhà, không ra ngăn cản. Giờ mới nhớ ra cái tốt của vợ cả, nhưng đã muộn rồi. Bà mẹ chồng còn nói với ông bố chồng, trong kho còn ít đồ phế liệu vợ cả gom lại, tôi tìm ra mang đi đổi tiền. Ông bố chồng cũng đi theo xem, nhưng bà mẹ chồng tìm một vòng không thấy. Bà nói vợ cả có lẽ đã mang đi đổi tiền từ lâu rồi. Ông bố chồng lại nói với Abu, anh cũng thấy rồi, trong nhà giờ chẳng còn gì, Soja cũng sắp sinh rồi, giờ anh là trụ cột trong nhà, anh phải nhanh nghĩ cách. Abu nói ông mới là trụ cột gia đình, việc gì cũng do ông quyết, giờ chúng ta cùng ra ngoài làm việc. Ông bố chồng vẫn không chịu đi, ông chỉ vào Soja nói, thấy chưa, chính cô luôn bắt nạt vợ cả, giờ cô ấy không còn ở nhà nữa rồi. Người quay phim tới thăm vợ cả, hỏi dạo này cô sống thế nào, số tiền lần trước đã tiêu hết chưa, và còn mang theo chút vật tư. Vợ cả cảm ơn người quay phim và nói tiền lần trước vẫn còn một ít. Người quay phim bảo cô tạm đừng về nhà. Lúc này, vì chuyện nhà cửa đang làm ầm lên, có về cũng sẽ bị bắt nạt. Vợ cả hỏi Abu đã về chưa. Người quay phim nói Abu đã về rồi, nhưng chưa nói cho anh biết cô ở đây. Anh ấy đang tranh giành nhà với Soja. Vợ cả nhờ đừng nói với họ rằng mình ở đây. Cô muốn yên tĩnh, suy nghĩ xem sau này phải làm gì. Người quay phim đồng ý. Vợ cả lấy bột mì người quay phim mang tới, nói mấy ngày nay chưa được ăn đồ bột, giờ có sẵn lửa. Cô lấy bột làm bánh lớn. Vợ cả nhào bột xong, rồi dàn than trong bếp lửa, nhào bột cho đều, rồi đặt thẳng lên than nướng, để bánh chín đều. Cô còn đặt than lên mặt bánh. Bánh làm theo cách này, nhìn thì có vẻ không sạch, nhưng thực ra rất vệ sinh. Bánh chín vàng hai mặt và rất ngon. Người quay phim hỏi vợ cả, ban đêm có lạnh không? Nếu lạnh, lần sau sẽ mang thêm chăn cho họ. Vợ cả nói ban đêm cũng tạm ổn, vì lều nhỏ, mọi người ngủ sát nhau cũng ấm hơn, chỉ là lấy nước không tiện, phải ra làng gần đó gánh về. Cô lại nói với người quay phim mình rất buồn. Cô không ngờ, cuối cùng lại bị bà mẹ chồng đuổi ra. Cô từng nghĩ ông bố chồng sẽ tới tìm mình, nhưng ông không những không tới, mà còn để căn nhà lớn cho Soja. Giờ cô rất mơ hồ, không biết sau này sẽ ra sao. Nếu không vì căn nhà, cô đã cùng Abu rời đi từ lâu. Nhưng cô lại không muốn bao năm vất vả thành công cốc. Người quay phim bảo cô đừng nghĩ nhiều, Abu đang cố giành lại nhà cho cô. Vợ cả nói, cô thực sự không yên tâm chuyện nhà cửa. Người quay phim bảo cô gặp Abu một lần, nhưng vợ cả từ chối. Cô nói nhân cơ hội này cũng có thể xem Abu có thật lòng với mình không. Nếu trong lòng anh còn cô, anh nhất định sẽ đòi lại nhà lớn. Nói chuyện thêm vài câu, người quay phim liền rời đi. Anh nói sẽ còn quay lại thăm cô, bảo vợ cả chăm sóc tốt cho các con. Vợ cả đã trở về, liền cãi nhau với Soja. Lúc này ông bố chồng cuối cùng cũng lộ mặt thật. Ông bố chồng nói với vợ cả, Soja sắp sinh rồi, nhà lớn để Soja ở trước, còn vợ cả ở kho. Đợi khi con của Soja đủ tháng, Soja sẽ dọn đi, nhà lớn vẫn là của vợ cả. Vợ cả không đồng ý, cô nói ông bố chồng đã lừa mình. Ông bố chồng nói mình không lừa, nhà lớn vẫn để cho vợ cả, chỉ là tạm thời cho Soja ở, bảo vợ cả hãy tin ông.
Ông hứa sẽ cho vợ cả câu trả lời thỏa đáng. Soja bắt đầu cười nhạo vợ cả, nói ở kho rất thoải mái. Ông bố chồng bảo Soja đừng xen vào, bảo mụ ta về lại nhà lớn. Vợ cả nói với Soja, cô tuyệt đối không ở kho, vì đó là nơi Soja từng ở. Giờ cô phải dọn khỏi nhà lớn, chuyển về đúng cái kho của mình. Nói xong còn định ra tay với Soja, ông bố chồng lại ngăn vợ cả, bảo cô cứ về kho ở đi, dù có lang thang bên ngoài, cũng không bằng ở kho. Bà mẹ chồng lại nói với vợ cả, cô không được đi đâu cả, phải ở lại nhà, ở kho. Soja sắp sinh rồi, trong nhà không còn ai làm việc, sau này đều trông vào vợ cả. Vợ cả nói, họ không thể bắt nạt người ta như vậy. Ông bố chồng lại bảo vợ cả bình tĩnh, nói cô phải nghĩ cho các con, cô nỡ để các con cùng mình ra lều ở sao? Ông bố chồng đã thay đổi, bắt đầu lợi dụng vợ cả, dùng cô để đạt mục đích của mình. Vợ cả không nói nhiều nữa, cô đặt đứa con nhỏ xuống, xách hành lý đi thẳng vào nhà lớn. Soja và bà mẹ chồng liên tục cản lại. Bà mẹ chồng nói sau này cấm vợ cả bước vào nhà lớn, trừ lúc vào nấu cơm cho họ. Vợ cả nghe xong vô cùng tức giận, họ thật sự coi cô như người giúp việc. Ông bố chồng thấy họ cãi nhau mãi, liền tới kéo bà mẹ chồng ra chỗ khác. Ông nói bà mẹ chồng nói chuyện quá thẳng, rồi ông lại gọi vợ cả ra khỏi lều trước, nói nhà lớn lúc nào cô cũng có thể vào, bảo vợ cả nhất định phải tin ông. Nhà lớn vốn là của vợ cả, sẽ không rơi vào tay Soja, nhưng vợ cả đã không còn tin lời ông bố chồng, vẫn muốn xách đồ vào ở nhà lớn, nhưng cả ba người đều đứng ngoài cản lại. Có lẽ việc vợ cả quay về là một sai lầm, cô vốn dĩ không nên quay lại, càng không nên tin ông bố chồng nữa. Ngay cả lúc vợ cả bị bắt nạt như thế này, ông bố chồng cũng đã không còn can thiệp. Vợ cả pha xong trà, cô chỉ pha 2 cốc. Soja thấy vậy lại bắt đầu mách lẻo. Cô ta nói với ông bố chồng là vợ cả không pha trà cho họ. Nói xong Soja liền đi tới chỗ con gái cả, ngồi xuống đất uống trà. Vợ cả không cho uống, nhưng Soja mặt dày vẫn không buông tay, cầm chặt cốc trà không chịu đặt xuống. Bà mẹ chồng còn chạy tới ngăn vợ cả, bảo không được làm phiền Soja. Cả nhà họ thật sự quá độc ác, giờ thì cùng nhau hợp sức bắt nạt vợ cả. Abu cũng không biết đã chạy đi đâu. Vợ cả làm xong mấy việc đó, liền mang quần áo ra giặt. Soja vốn đang sưởi lửa, thấy vợ cả chuẩn bị giặt đồ, liền chạy tới ngăn lại, nói không cho vợ cả dùng nước trong nhà, muốn giặt thì phải đưa tiền cho Soja, hoặc giặt luôn cả quần áo của Soja. Vợ cả đuổi Soja đi, tiếp tục lấy nước giặt đồ. Soja vẫn đứng quanh quẩn bên cạnh, còn buông lời khó nghe. Thấy vợ cả không thèm để ý, Soja lại gọi bà mẹ chồng tới giúp. Cô ta chạy vào nhà vệ sinh khóa vòi nước lại. Bà mẹ chồng cũng chạy tới cản vợ cả giặt đồ, bắt vợ cả giặt hết quần áo của cả nhà. Vợ cả vẫn không thèm để ý. Bỗng nhiên nước bị cắt, vợ cả biết chắc là do Soja gây ra, liền đứng dậy định dạy cho mụ ta một bài học, lại bị bà mẹ chồng chặn lại. Họ thật sự quá độc ác, cố tình làm khó vợ cả. Ông bố chồng chạy tới bảo họ đừng gây chuyện nữa. Ông cũng bảo vợ cả tạm thời đừng giặt đồ, bảo vợ cả đi nấu cơm cho họ. Từ sáng tới giờ, ông còn chưa uống nổi một ngụm trà. Vợ cả cũng không thèm để ý ông bố chồng, vẫn tiếp tục giặt đồ. Ông bố chồng có lẽ biết mình có lỗi với vợ cả, nên bỏ đi. Ông bố chồng vừa đi, bà mẹ chồng và Soja lại tiếp tục bắt nạt vợ cả. Họ còn đẩy vợ cả về phía đống lửa. Lần này ông bố chồng còn coi như tỉnh táo. Ông biết vợ cả mà bị thương, thì nhà này coi như xong, nên chạy tới tách họ ra. Vợ cả lại quay về giặt quần áo của mình. Bất kể họ nói gì, vợ cả cũng không thèm để ý nữa. Ông bố chồng bắt Soja vào nhà lớn nấu cơm. Soja nói mình muốn nghỉ ngơi, bụng đau nên bỏ đi. Ông bố chồng tức đến không nói nên lời, nhưng cũng không còn cách nào khác. Abu đã quay về, anh không mang đến niềm vui cho vợ cả, mà lại khiến vợ cả hoảng sợ. Abu cầm hoa chạy tới lấy lòng Soja. Đúng lúc vợ cả đi ra nhìn thấy, vợ cả cầm dụng cụ lao tới đánh Abu, dạy cho kẻ bội bạc một bài học. Bà mẹ chồng thấy Abu bị đánh, liền chạy tới giằng co với vợ cả. Abu cũng quay sang cùng bắt nạt vợ cả. Lúc này vợ cả mới hiểu ra, trước đó Abu chỉ toàn lừa dối cô. Vợ cả trút hết uất ức trong lòng lên người Abu. Ông bố chồng chạy tới cản Abu, nhưng Abu bảo không cần can. Sau đó còn quay lại gây chuyện với vợ cả. Giờ thì tất cả mọi người trong nhà đều quay sang nhắm vào vợ cả. Dù vợ cả có hối hận cũng đã quá muộn. Không biết lúc này vợ cả đang nghĩ gì, tiếp tục ở lại để bị chèn ép hay sẽ dẫn các con rời đi. Chắc hẳn ai cũng muốn biết câu trả lời. Chúng ta cùng chờ xem nhé. Vợ cả đang nấu ăn, ba người đứng bên cạnh chỉ tay sai bảo. Bà mẹ chồng còn giục vợ cả nhanh lên, họ ai cũng đang đói. Cuối cùng bánh cũng làm xong, bà mẹ chồng lấy một chiếc đưa cho Soja, bảo Soja ăn nhanh đi, cẩn thận kẻo bị bỏng.
Rồi bà ta giật lấy dụng cụ từ tay vợ cả, xúc hết bánh đã làm xong, mang vào nhà ăn. Bà ta bảo vợ cả làm tiếp, chỉ bánh làm thêm mới là của cô. Bà mẹ chồng thật sự quá đáng, vợ cả đã hoàn toàn trở thành bảo mẫu của họ. Abu quay về, anh còn mang về một chiếc nôi mới. Anh nói với bà mẹ chồng, đây là anh mua riêng cho Soja. Abu lại xách ít rau vào kho, nói là đồ mang cho vợ cả. Anh xin vợ cả tha thứ, nói trong lòng anh vẫn còn cô. Nói xong liền bỏ đi. Vợ cả bảo anh mang đồ đi, cô không thể tha thứ cho anh. Thấy Abu đi rồi, vợ cả xách đồ đuổi theo. Cô đặt đồ xuống đất và nói với Abu, sau này cô không cần anh giúp nữa. Abu đặt chiếc nôi xuống, lại mang rau đưa cho vợ cả. Anh bảo cô nhất định phải nhận. Abu nói giờ mọi người không có thu nhập, NU không nhận đồ, cô và các con sẽ không có gì ăn. Lời Abu nói cũng có lý, nên vợ cả nhận lấy. Abu lại rời đi, vợ cả lặng lẽ theo sau. Nhân lúc Abu rời đi, cô kéo chiếc nôi vào kho. Abu thấy vậy liền quay lại lấy, nhưng vợ cả không cho. Cô đuổi Abu ra ngoài. Ông bố chồng thấy Abu không lấy được thì tự mình tới lấy. Vợ cả cũng không cho ông lấy. Họ bắt đầu giằng co với vợ cả. Vợ cả bị bà mẹ chồng và Soja bắt nạt, ngồi dưới đất khóc. Ngày tháng đã khổ thế này, không hiểu sao cô vẫn không chịu rời đi. Thấy vợ cả đang khóc, bà mẹ chồng lại tới nói, sau này phải nghe lời bà ta, như vậy bà ta và Soja mới không bắt nạt. Soja cũng chen vào nói, lần này biết bọn tôi lợi hại chưa? Mau ra đây giặt đồ cho tôi, nếu không chúng tôi còn bắt nạt tiếp. Ông bố chồng cuối cùng cũng nói công bằng. Ông nói vợ cả đã ra nông nỗi này, hôm nay thôi bỏ qua, ngày mai hãy bắt cô làm việc nhà. Bà mẹ chồng bắt vợ cả nhớ cho rõ, chỉ cần còn ở đây, mọi việc nhà sau này đều là của cô, không được phép lười biếng. Nếu dám lười, sẽ đuổi cô và các con đi hết. Vợ cả không chịu rời đi, có lẽ cũng vì lo cho các con. Bà mẹ chồng còn cầm dụng cụ đánh vợ cả, nói nhà này không nuôi người rảnh rỗi. Nếu vợ cả không làm việc nhà theo lời bà ta, sẽ đuổi ra hoang dã, đến kho cũng không cho ở. Abu bước vào, anh sợ làm đau con gái nhỏ, nên bế con vào lòng. Rồi anh nói với vợ cả hãy nhẫn nhịn đi, nếu không trong nhà không ai giúp được cô. Vợ cả tủi thân lại khóc nức nở. Ông bố chồng tới, ông đuổi Abu ra và hỏi bà mẹ chồng, có thời gian gây sự với vợ cả, sao không dọn việc nhà đi? Bà mẹ chồng nói bà ta nhất quyết không làm, việc nhà bắt buộc vợ cả phải làm, kho nhà không thể để vợ cả ở không. Ông bố chồng nói, bà đã bắt nạt vợ cả đến mức nào rồi, lỡ bị thương thì càng không ai làm việc. Bà mẹ chồng nói, vợ cả có bị thương hay không cũng mặc cô ta, quan trọng nhất là vợ cả phải nghe lời. Nếu ông thấy thương cô ta thì ông tự đi dọn việc nhà đi. Vợ cả bắt đầu bùng nổ, cô đuổi theo Abu đòi cho ra lẽ. Bà mẹ chồng thấy Abu bị đánh liền tới cản. Giờ vợ cả chỉ cần phản kháng một chút là bị bọn họ vây đánh. May mà ông bố chồng còn thông cảm cho vợ cả, dù sao trước đây lúc ông bị thương, chính vợ cả đã chăm sóc ông. Ông cản bà mẹ chồng lại, bảo để vợ cả và Abu tự giải quyết, nhưng cuối cùng vợ cả vẫn bị Abu bắt nạt. Vợ cả không cam lòng, lại quay sang tìm Abu. Bà mẹ chồng lại xông vào, giờ thì trong nhà hoàn toàn loạn hết cả. Bà mẹ chồng đúng là kẻ lắm chuyện, bà ta cứ nhằm vào vợ cả, lúc nào cũng kiếm chuyện gây sự. Sau khi ầm ĩ chuyện ly hôn, trong nhà cuối cùng cũng yên lại. Vợ cả tủi thân, gục ở cửa khóc. Bà mẹ chồng lại bắt đầu lẩm bẩm câu khấn, sao tôi lại có đứa con dâu không biết nghe lời thế này. Soja mình đang mang thai, lại bắt đầu ra tay với vợ cả. Vợ cả vừa định đứng dậy phản kháng, thì lại bị bà mẹ chồng cản lại. Hai người họ cùng nhau bắt nạt vợ cả. Dù ông bố chồng tới bảo bà mẹ chồng dừng tay, nhưng bà mẹ chồng hoàn toàn không để ý, vẫn tiếp tục dây dưa với vợ cả. Bà ta nói Soja đã dậy rồi, bắt vợ cả phải đi dọn dẹp nhà cửa. Vợ cả vẫn nói không giúp họ làm việc. Soja lại xông tới bắt nạt vợ cả. Abu quay về, anh ta thấy Soja và vợ cả đang giằng co, lại quay sang bắt nạt vợ cả. Anh ta đuổi vợ cả về kho, rồi còn hỏi Soja thế nào, có bị thương không? Vợ cả tức giận vô cùng, cô muốn tìm Abu đòi cho ra lẽ, lại bị Abu đuổi đi. Bà mẹ chồng cũng chạy tới gây khó dễ vợ cả. Giờ thì tất cả mọi người trong nhà đều nhìn vợ cả với ánh mắt khó chịu, ai cũng muốn bắt nạt cô, chỉ vì vợ cả không chịu giúp họ dọn dẹp và nấu ăn. Bà mẹ chồng muốn uống cháo phô mai của vợ cả, nên liên tục giã phô mai. Vợ cả đứng bên phụ giúp, bà bảo vợ cả nghỉ tay, cũng nếm thử tay nghề của bà. Soja muốn được ăn cháo, nên trông chừng con gái út của vợ cả, còn dạy bé tập đi. Một lúc sau, cô ta giao bé lại cho vợ cả, rồi vào nhà lấy lược ra, định chải tóc cho con gái cả. Vợ cả không cho chải, còn nói với Soja, giờ mụ làm bao nhiêu việc cho tôi,
Tôi cũng không cho mụ uống cháo phô mai, nói rồi giật lại chiếc lược, tự tay chải tóc cho con gái cả. Xô ra vẫn tiếp tục lấy lòng, cúi xuống mang giày cho con gái út. Mụ ta nói, mình đã vì vợ cả làm nhiều như vậy, không tin vợ cả lại không cho ăn. Cháo phô mai nhanh chóng chín, vợ cả đặt nồi cháo sang một bên, rồi làm món ăn kèm cho cháo, hình như là hành tây, xào cùng bơ. Đang xào thì Xô ra bước tới. Mụ ta thấy nồi cháo đã chín, liền bảo vợ cả múc cho mình. Mụ ta muốn ăn, vợ cả vẫn nói hôm nay không có phần mụ. Xô ra nổi giận, bắt đầu gây sự với vợ cả. Mụ ta nói mình đã giúp làm bao nhiêu việc như vậy, tại sao lại không cho ăn? Nếu không cho ăn, mụ ta sẽ dập tắt bếp lửa và đổ hết nồi cháo. Nói rồi cầm đồ đập vào nồi. Thấy cháo sắp bị phá, vợ cả đứng dậy phản kháng, còn nói với Xô ra, muốn ăn thì tự đi nấu, tôi không vì mụ tạm thời tốt với tôi mà cho mụ ăn đồ tôi nấu. Bà mẹ chồng nghe thấy ồn ào, vội đi tới. Bà hỏi sao vợ cả lại bắt nạt Xô ra. Vợ cả nói là Xô ra muốn đổ nồi cháo nên tôi mới ngăn lại. Bà mẹ chồng nói bà không hỏi chuyện giữa hai người nữa, chỉ cần có cháo phô mai để ăn là được. Nói xong liền rời đi. Vợ cả lại đuổi Xô ra đi, nói hôm nay không có phần mụ, bảo Xô ra rời khỏi đây. Xô ra muốn giảng hòa, nhưng vợ cả nói chỉ khi Xô ra dọn khỏi nhà lớn, còn không thì miễn bàn.